Xin chào mừng các bé đến với chương trình Đọc Thơ Cho Bé. Hôm nay chương trình xin gửi đến các bé bài thơ Vàm Cỏ Đông của tác giả Hội Vũ nhé. Ở tận sông Hồng em có biết, quê hương anh cũng có dòng sông, anh mãi gọi với lòng tha thiết. Vàm Cỏ Đông ơi Vàm Cỏ Đông, đây con sông xuôi dòng nước chảy, bốn mùa sôi từng mảnh mây trời, từng ngọn dừa gió đưa phe phẩy, bóng lòng trên sóng nước chơi vơi. Đây con sông như dòng sữa mẹ, nước về xanh ruộng lúa vườn cây, và ấm áp như lòng người mẹ, chở tình thương trang trải đêm ngày. Các bé thân mến, vừa rồi là bài thơ Vàm Cỏ Đông của tác giả Hồi Vũ. Đến đây chương trình Xuân cũng xin nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bé đã dành thời gian lắng nghe. Chúc các bé một ngày mới thật là nhiều niềm vui nhé. Bye bye.